Chào chú. Chào chị. À, để mở đầu câu chuyện đó, à, chú làm ơn mô tả được cái cuộc sống của chú vào mấy cái năm 1975 trước 30 tháng 4 được không ạ? Dạ, tôi có thể nói là trước 30 tháng 4 á, là tôi đi lính. Dạ, tôi đi lính công binh kiến tạo. Dạ, À, chú lúc đó mấy tuổi? lúc đó là sau cái giải phóng á, là lúc đó tôi mới có 25 tuổi à. Chú 25 tuổi, lúc đó chú ở gia đình chú ở đâu? Và gia đình tôi ở bên chợ lớn Sài Gòn. Dạ, Chú có mấy anh chị em? tôi có 7 anh chị em. Chú thứ mấy? Tôi là người thứ hai. Còn bố mẹ chú, ba mẹ chú là làm nghề gì? Ba ba mẹ tôi thì làm nghề buôn bán. Dạ. Xong chú đi lính từ lâu chưa? Dạ, tôi đi lính thì 23 tuổi là tôi đi lính, và tới 25 tuổi là giải phóng đó. Chú có ra mặt trận mà kiểu mà đánh nhau không? Tôi không có ra mặt trận. Dạ, tôi đi công kiến tạo ra chỉ sửa đường với xây cư xá nhà binh thôi. À. Mà lúc đó là chú người ta đặt chú ở nơi địa phương nào? Ở bên Hóc Môn. Dạ. Nếu vậy thì là đó là cuộc sống của chú trước 30 tháng 4. Khi mà 30 tháng 4 thì là cái cuộc sống của chú, sống của chú và gia đình nó thay đổi như thế nào? Sau 30 tháng 4 thì cuộc sống nó hơi bon chen chút, cái gì cũng sợ hãi. Cái trước tiên là cái gì cũng sợ hãi, tại vì cái người cộng sản đó họ cứ dây quanh, cứ dòm ngó mình hoài. Thì ra thì gia đình lúc nào cũng hoảng sợ, không biết rồi để ở đây là sao. Lúc đó anh chị em, mấy đứa em của chú vẫn đi học được không? Mấy đứa em vẫn còn đi học, mà phần đi học thì cũng ngồi ở nhà rồi phụ giúp gia đình vậy đó. Và ba mẹ vẫn còn cái cửa tiệm không? Dạ, ba mẹ thì buôn bán. Vẫn buôn bán như thường. Dạ, thì buôn bán như thường. Dạ. Còn chú thì sao? Bản thân chú thì chú có phải đi cải tạo không? Không, bản thân tôi thì không có bị cải tạo. Dạ. Nếu vậy thì là trong cái thời gian đó chú kiếm sống như thế nào? Tôi kiếm sống thì rồi coi cũng như là phụ giúp gia đình vậy đó, đó đi lấy hàng. Dạ. Ba mẹ chú buôn bán cái gì ạ? Dạ, ba má tôi thì buôn bán vải. Dạ, và mà một cái nhà thuốc tây. Dạ, nhà thuốc tây. Có hai cửa tiệm, một Dạ. cửa tiệm vải, một cửa tiệm thuốc tây. Dạ. Cái thời đó là người ta có cho mình kiểu mà tiểu tư sản, người ta có tố không? Người ta có cấm không? Thủy sản lúc đó thì nhà lúc nào cũng sợ hết. Nhà lúc nào cũng sợ hết. Nhưng mà mãi cho tới năm 1978 á, thì nó vô nó kiểm kê nhà mình. Đó. Nó kiểm kê rồi nó cho người ở đó. Dạ, thành ra mình thấy rằng là đời sống mình thấy rằng là mình không được tự do nữa rồi. Đó. Kiểm kê là nó vô nhà xong rồi kia nó. Nó chưa cái gì hết, nó chỉ để ý mình thôi. Rồi nó cho người nhà, cho lính, cho công an ở đó, Ở chung với mình. ở chung với mình. Đó. Bao nhiêu người? Có một người thôi. Thì ban ngày nó ở đó, tối nó đi về. Rồi mãi đến năm 1979 đó, thì lúc đó nó mới tịch thu tài sản. Dạ. Đó, lúc đó nó thuộc chưa tài sản. Trong thời gian đó thì ba mẹ tôi thì sợ rồi trốn rồi. Trốn đi đâu ạ chú? Dạ, Trốn đi đâu ạ? trốn người bà con đó, ở bà con chứ không dám ở đó. Khi mà nó vô nó đánh tư sản rồi nó điên phong rồi, thì chạy cho nó bắt. Đó, thì ba mẹ tôi chạy, chỉ có mấy đứa em nó còn ở đó còn nhỏ. Đó. Nhà cửa vẫn còn. Không, Nhưng nó liên phong nó lấy rồi, nó lấy nó trả lại một căn, nó trả lại một căn.
trả lại một căn nhà ở đường Trần Hoàng Quân thì nó niêm, tại vì cái căn nhà đó là của ba má tôi đứng trên thì nó lấy, còn căn nhà bên kia thì do tôi với đứa em trai tôi đứng trên thì nó không có lấy. Đó. Xong rồi nó có bắt mình đi kinh tế mới không ạ chứ? Thì lúc đó nó đâu, tại vì ba má tôi nó đi rồi, thì lúc sau này nữa chỉ còn ở một căn nhà, thì lúc đó thì thằng em tôi nó đi rồi, thì thằng em tôi nó đi chung với chị tôi đó. Đi vượt biên á? Đi vượt biên á, dạ. Đi vượt biên này chung rồi cái nó kiểm soát nhà, nó thấy thiếu người, thì nó nói mình vượt biên rồi, nó lại nó lấy nhà luôn. Còn lại cái căn cuối cùng nó lấy luôn? Lấy luôn nhà. Lấy luôn thì nó cho anh em chị em tôi kiếm chỗ bà con ở. Lúc đó là còn bao nhiêu người ạ? Hả? Lúc đó là còn bao nhiêu người anh em Lúc đó còn là lại? còn chỉ có 4 người còn ở nhà thôi, là ba tôi còn ở nhà. Đó, là tôi với 2 đứa em nữa. Còn bao nhiêu là đi hết rồi. Người anh cả đi? Dạ, không phải, là chị hai tôi đi. Chị hai đi rồi. Anh rể tôi đi, với gia đình chị hai tôi đi. Với lại má? Với mẹ tôi, rồi với 2 đứa em nhỏ. Đó, với gia đình đứa em tôi, em trai tôi. Chừng đó mọi người đi là mấy chuyến, đi mấy chuyến tất cả? Nhà tôi đi tới nhà tôi ai cũng vượt biên hết đó. Nhưng mà cái thời gian đó, cái thời gian mà có còn lại có 4 người thôi đó là Cái chuyến đầu là đi hết á, những người đó là đi chung hết á. đi chung? Dạ, chuyến đó là những người đó là đi chung hết. Dạ. Rồi chuyến sau này là tới tôi đi xong rồi mới tới ba tôi đi. Đó, rồi tới em gái tôi đi, rồi tới em gái tôi mới đi. Chuyến đầu là đi còn lại 4 người, xong rồi 4 người còn lại là 3 chuyến nữa mới xong? Dạ, toàn là đi vượt biên không. Cho cháu hỏi là khi mà nó tịch thu cái căn nhà còn lại của chú đó thì là chú qua nhà người bà con ở? Dạ. Còn ba chú lúc đó đi đâu? Ba tôi cũng đi cũng như vậy thôi, cũng thế thôi. Ba tôi thì đi chung với tôi, ở nhà người cô tôi. Đó, tối thì về ngủ, sáng thì phải đi. Có nghĩa là sao? Nghĩa là không có cho tụi công an nó dòm, nó biết mình ở căn nhà đó. À, ở nhà bà con là ở mà kiểu mà Cũng như là cũng bất lén, pháp, không có hộ khẩu. Đó. Tối mình về mình ngủ, sáng thì mình đi. chứ theo mà chính thức đó thì là đáng lẽ là chú đi đâu? Hả? Cái đó là chú ở lại, là kiểu mà lén lút chú ở lại, chú lén lút chú ở lại ở nhà người bà con. Dạ. Nhưng mà nếu mà chính thức đó, nếu mà làm theo họ muốn đó là đáng lẽ là chú đi đâu? Nó kêu mình đi kinh tế mới chứ mình đâu có đi. Đó, thì thành ra là mình ở nhà bà con. Chú không có xuống ngày nào hết, chú ở lại, chú ở nhà bà con? Ở ngay cho lớn luôn. Xong ở rồi nhà bà con. ban đêm thì chú ở đó? Dạ, ban đêm thì ở đó. Ban đêm thì là 4 người ở lậu? Ông em gái tôi thì ở nhà mấy người cô. Em gái tôi thì ở nhà mấy người cô. Đó. Còn người nam giới thì ở bên nhà cũng cô đó, mà bên nội, một người bên nội, một người bên ngoại. Xong rồi ban ngày chú làm gì? Ban ngày chú với lại ba chú làm gì? Thì cũng buôn bán sống, chạy buôn bán sống vậy đó. Sống Sống lén lút như vậy cũng nguy hiểm hả? dạ. Nguy hiểm thì đâu có, tại vì lúc đó thành phố nó đông người lắm. Thành phố nó đông, rất là đông người. Nhưng mà ban đêm nhiều khi họ cũng tới họ kiểm kê. Thì mình cũng phòng thủ cái chỗ núp nhiều đó, xưa trốn lính gì mà. Cũng có chỗ mà để trốn lính, chứ mà nó xét thì nó xét đi chứ không có. Tại vì ông dượng tôi thì cũng đút lót cho nó. Ông dượng tôi thì cũng đút lót cho nó, tôi công an trong phường á. Lúc lót nó thành ra nó cũng mất nắm mất mỡ vậy đó. Nhưng mà mình cũng đề phòng, nhiều khi nó tới nó xét làm sao.
thì cũng phải cứu chỗ núp, coi như mà núp chứ thôi. Có chặn, có chỗ núp sẵn. Dạ. Rồi chú kể là cái chuyến đi của chú như thế nào, dàn xếp như thế nào? Chuyến đi tôi thì nó kể ra thì nó cũng hơi dài. Đó. Tôi đi lần đầu thì tôi bị bắt. Đó. Đi bắt là tại vì cái đó là tôi cũng không biết nữa, tại vì tôi mới đi đầu. Thì nó ra lên tàu, vừa ra tới sông lớn là tụi công an nó đã tới rồi. Đó. Mình thì đâu có biết, mình ở Rạch Giá, mình đâu phải dân Rạch Giá đâu, mình biết đường biết xá. Lúc đó là cái tụi cái người mà coi như là cái người mà lái thuyền á, với người phụ á, là họ nhảy xuống sông họ đi rồi. Chỉ còn lại là mấy người nào mà không phải là người ở Rạch Giá đó, rồi họ bị bắt thôi. Bắt ở trên thuyền hả? Bắt tại chỗ mà, bắt chạy thuyền. Tại thuyền nó cũng vừa ra con sông lớn á, tụi công an nó cũng có thuyền mà nó dội đèn tới, nó bắt hết. Nó bắt hết rồi. Lúc đó tôi nhớ thì nó đưa ra một cái hòn, cái chỗ cái hòn đảo vậy đó. Thì tôi thì bị còng hết trơn ai. Rồi mấy người lớn thì bị còng á, tới chừng mà đi vô đảo thì nó buộc dây á. Người này qua người kia đi vô đảo đó. Rồi ở đó hết một đêm. Sáng rồi nó mới đưa ra ngoài Rạch Giá, ngay là đô thị của Rạch Giá. Lúc đó là nó bắt ở đó, nó hỏi cung. Đó. Nó hỏi cung tôi thì nó hỏi nào là mình đi làm sao, người tổ chức như sao. Đó. Mình đâu có khai đâu. Đó. Nó có tra tấn mình không? Nó là tra tấn thì nó không có tra tấn. Nó chỉ có cái là nó hỏi tiền mình nữa. Nó hỏi mình có tiền không, có tiền đưa nó thì nó thả. Đó. Thì mình nói mình không có tiền thì mình ở đó. Chưa ở bao lâu? Ở cỡ chừng một tuần là tôi thấy nó đưa cho tôi đi tập dịch. Mấy người có tiền đó là họ đi về đó, còn mình không có tiền thì mình ở lại đó. Rồi tôi thấy mình thanh niên thì nó đưa mình ra thành phố đi tập dịch, chỉ biết tập dịch thôi, đi đun rác rồi này kia, làm sạch thành phố vậy đó. Rồi mình đi được vài lần đó mình thấy coi bộ của mình dễ trốn. Đó, mình mới nảy ra ý kiến là mình trốn. Đó. Lúc mà đi tập dịch có bị còng tay còng chân gì nó, không? nó không có còng mình, tại nó khi mình đi ra làm tập dịch nó không có còng mình. Thì thành ra mình lựa cái dịp đó thì mình tiền bạc thì không có. Thì mãi cho tới đợi cho nó mãi đứa em gái nó lên thăm luôn. Thì lúc đó mới nói với em gái nghe. Đó là mình sẽ trốn. Thì chú trốn đi. Dạ, mình sẽ trốn. Thì mình trốn, mình nói là mình trốn mình đâu có biết gì. Thì cũng ai có người quen, em với tôi nói có người quen mà ở Rạch Giá. Tôi nhờ đó mà có địa chỉ rồi, em có chút tiền rồi cái mình trốn tới nhà người đó. Mà sao cái mình trốn mình không dám về liền nữa, mình sợ nó ra bến Xe Đò nó bắt. Dạ, mình không dám về liền, mình đợi tới 3-4 ngày mình mới về. Chú trốn là sao? Tức là mình chú đang đi tập dịch xong rồi cái chú bỏ chú đi luôn. Bỏ luôn đi luôn. Chú kiểu mà lén lén ở trong mấy cái hẻm chú đi. Dạ, lén lén nó không thấy, nó có người gác, mình lén lén nó không thấy mình chuột mình đi. Chuột đi luôn. Dạ.
xong rồi ở 4 ngày ở ngay nhà người em. Giờ nhờ xe ôm đó, nó chở mình tới nhà đó. Hồi đó cái nhà đó 3-4 ngày vậy đó, cũng không dám đâu, ở trong nhà đó thôi. Rồi nhờ người đó đi mua giấy xe đò. Tại chưa không có tiền. Hả? Tại chưa không có tiền đồng nào hết, chưa không có đồng nào. Lúc đó đã nói là thăm nuôi em đó, cô em đưa chú Linh tiền. Đó. Rồi tới cái ngày sáng mình đi xe đò về, đường từ Rạch Giá về Chợ Lớn thì nó cũng phải dài. Đó. Mình đi xe đò đó thì mình chỉ còn có đủ tiền ăn nè. Đủ tiền ăn á, mình ngồi đó mà mình cũng ra mình đi đại chứ. Tại vì hành trình mà từ Rạch Giá đi về tới Chợ Lớn, chặng đường đó từ công an đến đúng cái xe gây nhiều lắm. Đó. Chứ mình cũng thôi, mình cũng ngồi như tính ngon không biết, nhưng mà cũng ngoan rồi nó không có xét mình. Đó. Rồi đi mãi cho tới Mỹ Tho. Đó. Tới Mỹ Tho thì chiếc xe đò nó bị bể bánh. Xe đò nó bị bánh mà lúc đó xế chiều rồi, bể bánh mà mình không có đủ tiền mình sang xe đò mình đi nữa. Đó. Thì mình đâu biết thì làm sao, những người có tiền thì họ đi, những người họ có tiền thì họ sang xe đò họ đi rồi. Mình không có tiền thì ngồi bên lề đường để trông chờ có ai thấy mình quen. Mà cũng may là có bữa đó thì cái người tổ chức á, người tổ chức chị Quyên cho tôi á, ông nói là ông xuống Rạch Giá ông thăm, ông thấy mình, ông nói ở trên nó mà nói tôi trốn rồi, thì ông đi về, trên đường về ông thấy tôi. Tình cờ vậy mấy vậy? Dạ. Đó, tôi không biết sao nó tình cờ ông thấy tôi. Đó, rồi ông mới xuống. Đó, ông mới xuống, ông dẫn tôi vô Mỹ Tho ăn cơm rồi ông lo sắp xếp hết. Ông sắp xếp cho tôi lên chiếc xe hàng á. Ông sắp xếp tôi lên chiếc xe hàng. Ông đưa tôi chú Linh tiền về là từ đây về vậy đó. Rồi tôi về luôn chứ. Giờ ông nói là có chuyến sau nữa thì ông kêu tôi đi lại. Lúc đó chú có mất tiền không? Cái chuyện Không đó. có. Mình cái tàu chuyến đi học là không phải trả tiền. Sao vậy? Tôi lúc tôi đã nói là khi mà tôi gặp chủ tàu có nói thôi về đi, chuyến sau mà có đi nữa người tổ chức đó sẽ kêu tôi đi nữa. Không có tốn tiền. Xong sau cái chuyến thứ nhì thì như thế nào? Dạ. Thì chuyện thứ nhì thì nó đi thì luộc đi thì không có bị bắt gì hết đó. Đi từ đâu? Đi cũng ra từ Rạch Giá vậy thôi. Nhưng mà chuyến này thì tôi đi suông, không có bị tụi công an nó bắt, nhưng mà lại bị tụi Thái Lan đó, bị cướp Thái Lan. Cái tàu bao nhiêu người chứ? Chiếc tàu có 34 người. Thân tàu thì có rộng 2 thước này, dài 11 thước. Nó nhỏ lắm. Mấy người trốn ban ngày thì lúc mà đi vào ban ngày là không có cho lên tàu, nằm ở dưới hết. Mà nằm đâu có chỗ mà đâu mà nằm, chỉ người ngồi chợ với nhau hết trơn. Vậy thôi. Vậy một ngày một đêm thì mới ra tới tầng biển quốc tế. Lúc đó chúng tôi mới được lên tàu. Mà lên tàu không được bao lâu. Rồi ra biển quốc tế thì sao vậy chứ? Dạ, lúc thượng biển thì vừa ra tới rừng danh biển quốc tế thì chúng tôi lúc đó mới là ok, mình thoát ra khỏi phần Việt Nam rồi. Thì lúc đó chủ tàu đó mới kêu mình lên.
Thì mới lên mình thấy khỏe quá rồi, mình vượt qua khỏi hải phận Việt Nam rồi. Đó, thì ai cũng đứng ra cả ngày rồi, đứng ra lên nắng nắng. Đó. Thì cứ mừng không được bao lâu, chừng 2 tiếng hồ là Thái Lan nó đã tới rồi. Đó. Đó. Tới thì nó cướp, nó vô nó xét tàu, lấy hết. Ai mà đeo vòng vàng này kia nọ đó nó lấy hết. Mà trước đó thì nó làm rất là lẹ, tại vì nó thấy nó lấy được đồ rồi nó đi rất là lẹ. Rồi tới chuyến thứ hai Nó có làm hại ai khác nữa không? Nó có làm hại gì khác nữa không? Không, cái đó cái lúc đầu thì nó không có vấn đề mà kêu là hãm hiếp phụ nữ, không có. Rồi tới tuần thứ hai đó, lúc đầu nó đi, tại vì lúc đó đi xa tới Việt Nam, xa. Đó. Đó. Thì lúc đó nó lên nó xếp tàu, nó lục nó lấy, rồi nó bắt cái. Rồi bắt cái thì mình thì cũng ngồi đó, giờ anh tin mình là anh trai đàn ông, không có nói gì được hết, Không có cưỡng lại được, không có cự lại được gì hết, không có được dồn nó nữa. có nghĩa là sao, là lúc đó là họ mang phụ nữ lên tàu của họ hay sao? Dạ, họ đem qua tàu á, anh. Dạ. Mà không có được dồn, có nghĩa là mình nhìn xuống. Không được, nó muốn làm gì nó làm, mình không được quyền dồn nó. Mà mình dồn nó thì nó lấy cái mà tấu nó giọng đầu mình á. Vậy đó. Tội nghiệp mấy chị mấy cô quá hả? Dạ. Tội nghiệp mấy chị mấy cô. Dạ, rất là tội nghiệp. Về chỉ có khóc. Liên nó thả về chỉ có trên tàu khóc. Rồi thì chúng tôi thì tiếp tục đi. Mà đi không có lâu đâu là lại bị nữa. Đó, không có lâu là lại bị nữa. Rồi nó lấy, rồi đi lần nữa, lần thứ tư là đi mà khi mà nó vô nó xét không còn cái gì nữa. Thì nó ba cái quần áo của mình, vật dụng của mình, cái gì mà cá nhân của mình gì nó quăng lên tàu đó. Nó không có lục nữa. Lúc đó là nó quăng lên tàu đó. Vậy cho con hỏi là các mấy chị mấy cô phụ nữ có bị cũng bị nữa, lại lần thứ ba thứ tư không? Hai cô trẻ, dạ. Đó là cũng như là trẻ, người cỡ 20 tuổi à. Đó là đó, bị chúng nó bắt lên tàu, coi như là bắt luôn á. Dạ, hai cô đó là mất tích luôn á. Hai người đó có bà con gì trên cái tàu không? Không có hai chị em. Họ đi mình thôi hả? Hai chị em đó là hai chị em ruột. Mà hai chị em đó là chính tôi là cái người mà tôi từ chợ lớn và tôi dẫn nó đi ra cho tới Rạch Giá. Là hai chị em đó, người Phú Kiến. Họ bị bắt rồi đi luôn rồi. Còn chúng tôi thì nó kéo chúng tôi đi vòng vòng. Tại vì lúc đó tàu thì nó cũng bị hư rồi, nó đập nó phá gì nó hư rồi. Nó kéo chúng tôi đi vòng vậy đó. Rồi trên tàu thì nước nó bắt đầu nó rỉ vô thiệt, nhưng mà nó không có rỉ nhiều, nó không có vô nhiều, cũng chút vậy thôi. Nhưng mà mình cũng sợ rồi mình đi tạt nước. Rồi Thanh đi cái đàn ông này bắt đầu đứng từ dưới truyền lên trên là cái tát nó. Xong rồi cái tàu nó hư, nó rỉ sét. Dạ, thì lúc đó thì nó kéo, lúc đó rồi bắt đầu nó kéo chúng tôi đi vòng vòng. Nó kéo lại để nó cứu mình hay là sao? Nó đi vòng mình cũng không biết nó kéo mình đi đâu nữa, tại vì biển bao la, đâu có cái gì cho mình biết mà mình nhắm mình đi đâu.
Tức là thì nó nó cứ kéo mình đi vòng vòng như mình không biết mình đi đâu nữa. tức là mình không biết ý định của nó là lúc đó là gì. Không biết nó là cái gì nữa đó. Mà tới chừng mà nó nó thả đi cho chúng tôi đi á đó. Rồi thì chúng tôi cũng mừng để sợ mà không biết mình đi đâu đây. Tại công nó nói nó không biết đường nữa đó. Đó. Thì ra trời lại tối nữa rồi đó. Thì lúc đó mới nói là thôi bây giờ ở đâu có đèn thì mình chạy tới đó. Thấy đen không ạ? Thấy đèn đó, lúc đó ở đâu mình thấy đèn mình chạy tới đó. Đó. Nhưng mà càng chạy càng qua hoài, biển nó rộng lớn quá, mình thấy lâu quá nó cũng chưa có tới. Rồi tới cuối cùng tới chừng mà chèo gần tới rồi đó, lúc đó mới thấy cái cờ Mỹ đó. Lúc đó mới bà con mới vui mừng. Nói bây giờ nếu mà không vô không lẽ nào mà chết ngoài biển. Vô đâu đó là cái gì? Hả? Đó là cái đạo hay là cái gì? Đó là cái giàn khoan dầu. Đó là giàn khoan dầu. Yeah. Thật ra chúng tôi tấp cho đó. Coi như là vào giàn khoan dầu nó cho chúng tôi tấp cho đó. Rồi nó cung cấp thực phẩm cho tôi ăn. Dạ ở đó thì ngày qua ngày. Lúc đầu thì ở trên giàn khoan này mà vài chục người tới thì giàn khoan nó đông quá để ở không được. Thì nó bắt đầu chuyển chúng tôi xuống những chiếc tàu buôn ấy. Nó cho ở trong những chiếc tàu buôn. Tàu buôn của ai? Tàu buôn của cái Không đủ đứa tàu buôn. Lúc đó không nhờ biết là tàu gì, nghĩa là nó qua nó nhiều khi những người mà tiếp lương thực cho cái giàn khoan đó họ qua tới đó, thì họ chuyển mình lên vậy đó. Là mình biết là mình cho đó mình lỡ rồi cái nó rước vài chục rồi cái đó. Tới chừng khoảng 200 người thì nó đưa mình vô Thái Lan đó. Mà không phải chuyển một chiếc tàu đâu, tại vì chiếc tàu vậy người thì đâu đủ lương thực ăn đó. Nhiều khi ở trên dài 3 ngày là phải chuyển chiếc tàu khác. Tức là nó đáp đó thôi, nó đậu đó thôi, mình ở đó mà nó không có đi đâu hết, nó không có đưa mình đi đâu hết, nó chỉ nó chữa mình thôi, nó chữa mình cho mấy ngày. Rồi chừng nào nó đợi tới đông quá rồi có một chiếc tàu nào đi vô Thái Lan á thì nó đưa mình vô đó, đưa qua chiếc tàu đó mà nó đưa mình vô Thái Lan, vô trại tị nạn. Thành thử tóm lại là chú ở nơi cái dầu khoan đó mấy ngày thì là mới được người ta đưa tới trại Thái Lan. Cũng lâu ở mấy tháng á. Ở nơi cái dầu khoan á? Dạ, ở tại ở giàn khoan đó nó tàu truyền qua tàu chứ nó không phải ở trên giàn khoan. Ở trên tàu, ở xung quanh cái giàn khoan. Dạ, ở giàn khoan chuyện tuần lễ rồi nó bắt đầu đi truyền mình xuống tàu. Mà ở đó thì cũng cả tháng trời á. Cả tháng trời trên cái tàu đó? Dạ, ở tiền tàu này không phải nó ở một chiếc, nó chuyển tiếp. Rồi tới chừng mà nó thấy đông quá rồi nó thấy lúc đó thì nó liên lạc sao có cái tàu mà đi về Thái Lan á thì nó chuyển mình qua đó. Thành thử khi mà người ta đưa cho chú tới trại đó. Dạ. Là chú tới trại nào? Tôi tới trại Sông Cla. Dạ. Xong chú ở đó bao lâu? Tôi ở đó được 5 tháng. 5 tháng. Trong thời gian ở đó thì tôi cũng được phái đoàn phỏng vấn. Nhưng lần phỏng vấn đầu tiên tại vì nó không trùng hợp với cái tấm giấy bảo lãnh của người chị tôi. Chị của chú bảo lãnh từ đâu? Từ nước nào? Dạ, từ Canada này. Dạ. Thành thử chú chỉ xin Canada thôi? Dạ. Chú phỏng vấn với Canada? Dạ, nhưng mà lúc đó thì lên phỏng vấn thì hồ sơ phỏng vấn với cái tên tôi khai thì nó không có đúng.
lại nó cho tôi gặp một lần nữa thì nó hỏi tôi tại sao mình khai gian, ý nó là khai gian á, hai cái tên không đúng đó. Tôi nói rằng là tại vì tôi đi lính, cái tên nó khác, còn cái tên mà tôi đi học nó là khác đó. Thành ra tôi nói tôi đi lính á, nếu mà tôi khai tôi đi lính á, thì Mỹ nó sẽ bắt tôi đi đó, sẽ đưa tôi đi bên Mỹ, mà gia đình tôi thì ở bên Canada, ra tôi không có khai đó. Nhưng mà phái đoàn nó cũng rộng lượng, nó tha cho tôi. Nó nói rằng là khi qua Canada thì làm ăn lương thiện đó, không được nói lắm đó, là cái câu cái người đại sứ Canada nói đó. Thì ông chấp nhận tôi đi. Bà chị lúc đó ở đâu mà bảo lãnh chiếu qua? Thì cũng ở Calgary này nè bà. Yeah. Làm giấy bảo lãnh cho tôi cũng nhận được giấy bảo lãnh ở Việt Nam lần, nhưng mà không có đợi cho nó cho chấp nhận cho mình đi, lâu quá giấy tờ mình lỡ là mỗi lần mình đi gì mình còn sợ nó bắt mình nữa, thôi mình suy trốn đi cho rồi cho nó yên. Đợi thì không biết đợi tới ngày nào. Cháu hỏi lại nhé, hỏi lại, trở lại cái hồi mà ở Việt Nam đó, lúc đó là chú đã có giấy bảo lãnh rồi của người bà chị đã qua Canada. Nhưng mà lúc đó là chú ở lén lút, chú ở lúc đó rồi hẹn lén lút, thành thử không có kiểu mà mình không có trình bày được lại mà mình đi được không hay sao? Không dám lên, nó đúng hơn là không dám lên gặp nó, mình trình nó là mình có giấy bảo lãnh mình đi. Rồi sợ nó gặp, nó sợ nó làm khó khăn cho mình này kia nó thì thôi mình đi, mình trốn mình đi. Rồi xong rồi khi mà chú qua thì là chú cảm thấy như thế nào? Thì tôi trước khi tôi qua Canada, mình thấy xứ người ta tự do chứ không phải tự do, mình muốn làm gì làm nhưng mà đừng có phạm pháp. Bà chị ở Calgary giúp đỡ chú cái gì khi trong mấy cái ngày và mấy cái tuần đầu tiên? Ngày đầu tiên thì lo làm giấy tờ như là theo khe này kia nó dẫn đi làm. Cái thứ nhất, cái thứ nhì nữa là đi kiếm việc làm. Thì lúc đó thời gian đó thì gia đình ai cũng khó khăn hết. Một chiếc xe thôi mà cả gia đình xài. Gia đình của bà chị lúc đó là mấy người? Cha cũng có nhiều. Lúc đó thì chị tôi, ba mẹ tôi, mẹ tôi, anh rể tôi với hai đứa cháu nó còn nhỏ rồi. Có hai đứa em nữa phải không? Hả? Còn hai đứa em nữa. Hai đứa em nữa, lúc đó nó mới có 10 mấy tuổi. Đó thì đâu có làm thì một chiếc xe thì cả nhà cũng như là cả gia đình xài hết đó. Thì có rảnh thì có gia đình ai cần thì xài đó, không có gì ngưng. Đó là từ từ mới sắm được chiếc xe hai đi. Chạy xe cũ không á. Lúc đó là năm nào ạ chứ? Cái đời tám mấy hả? 1980 mấy, 82, 83, 84, 85. Thời gian đó là thời gian là cực nhất. Căn nhà bao nhiêu phòng? Căn nhà lúc đó thì căn nhà một cũng như là theo tôi biết thì bây giờ nó chỉ có 1.000 square feet à. Đó, 3 phòng, một căn nhà gì ở cả chục người ở. Công việc chú kiếm được việc gì? Thì công việc lúc đó thì anh chị tôi có công ăn việc làm,
Đó, tôi đứa em tôi thì chưa có việc làm, thì thật ra sáng bữa nào cũng vậy. Sau khi xong hết nhiệm vụ rồi thì lấy chiếc xe đó đi kiếm việc làm. Cho bất cứ hãng xưởng nào cũng vậy đó, cái chạy vô cái mình hỏi xin việc làm, bất cứ chuyện gì làm nhận mình làm thôi. Đó. Đó. Lúc đó là chú 81 là chú khoảng 30 tuổi hả? Dạ 31. 31 tuổi. Thì chắc là chú không đi học lại. Dạ, đâu có học lại, hoàn cảnh gia đình lúc đó thì đâu có, mấy đứa em thì cũng nhỏ, nhà ở thì phải trả tiền chứ, trả tiền nhà ở. Thằng em nó cũng có gia đình, nó cũng có con, đâu có đi học thì đâu xin tiền chính phủ mà đi học. Mà không có, lúc đó bảo lãnh qua là trong vòng 10 năm mà không có xin tiền chính phủ thì đâu có, mình phải đi ra ngoài mà làm chứ, phụ giúp gia đình. Xong rồi chú kiếm bao lâu thì chú được kiếm được cái việc đầu tiên của chú? Thì đâu cũng trong năm đó trong năm đó cũng kiếm được việc làm, nhưng mà thời gian làm thì không lâu. Việc gì chú kiếm việc gì? Bất cứ việc làm, đi cleaning tạm thời đi kiếm cleaning làm dành 1-2 tháng rồi lại không có việc làm là kiếm việc khác làm nữa. Bất cứ chỗ nào có mướn người rồi mình nhảy vô mình làm. Đó. Chú làm mấy việc tất cả, tức là chú làm từ những cái việc này chú kể coi. Làm cleaning hoặc là đi cleaning mấy cái mall rồi đi làm hãng gỗ. Đó. Đó. Làm hãng gỗ cái thời gian đó thì nó hơi dài chút, nhưng mà làm thì có việc thì làm, không có việc thì bấm thẻ, hết việc ra ngoài ngồi đợi chừng nào có việc nữa chở vô. Về làm đó thì thấy cũng cực quá, làm sao quá. Đó. Thì mình cũng nghĩ rằng thôi chắc gì cũng không được. Thì lúc đó tiếng Anh mình cũng không biết nhiều nữa. Đó. Thì đó mới xin đi học. Hai người nào đó nó cho nó xin đi học cũng không có lâu rồi nó không có cho học nữa. Xin đi học Anh văn á? Dạ đi mình học ke rồi mà nói. Xong rồi chú xin được bao lâu thì là được học được bao lâu thì là họ cấp? Cũng như mấy tháng, 6 tháng, 9 tháng quên rồi. Xong rồi họ cấp tiền. Dạ nó không có cấp dưỡng gì hết đó đâu, nó chỉ cho mình đi học kia thôi. Cái như mình học mà không có trả tiền cái phí. Rồi mình học xong rồi cái mình phải kiếm chuyện làm. Thấy cho chức việc nào mình thấy nó khả tốt một chút quá thì mình đợi đó mình làm. Đó. Rồi dần dần cái xin được vô được cái auto body shop làm. Đó. Lúc đó chứ phải học nghề không? Chú làm thì phải học nghề mình đâu có biết. Đó. Thì lúc đầu vô thì làm helper, nói tiếng Anh làm helper. Làm helper xong mới làm prepper. Yeah. Tức là học nghề ở nơi cơ sở, ở nơi tức là không có phải là đi học, không có vô lớp học nghề không, mà học nghề ở đây. Không có lớp. Lúc đó thì mình chữ nghĩa không có giỏi gì nhiều nữa, không có gì chứng minh cho mình mà nó nhận cho mình đi học. Nhưng mà sau khi đó mình làm được cỡ chừng hơn 10 mấy năm á, thì cái người mà chính phủ nó xuống á, nó xét body shop đó, nó xét công nhân á, nó thấy mình làm ở đây lâu quá, 10 mấy năm rồi, nó kêu ông chủ cho đi học. Kêu ông chủ cho đi học mà người chủ nó không cho mình đi học. Dạ, nó không cho mình đi học. Nó giữ mình ở đó mình làm cái nó không cho đi học. Rồi mỗi lần mà nhân viên chính phủ xuống á, nó biết cái gì nó kêu mình trốn. Vậy đó. Mà làm đâu được mấy năm nữa thì mình nghĩ cái hãng xưởng đó mình qua xưởng khác mình làm. Cái nghề nghiệp đó, cái nghề đó là cũng bền vững cho chú ha. Thì lúc đó mình từ từ mình có công việc làm thì mình thấy công việc này mình cũng dễ đi xin việc.
thì mình ở đó mình học. Mình học cho mười mấy năm rồi mình cũng biết chút lĩnh nhiều. Nhiều ít thì mình cũng biết, thằng nói mình xin cho chỗ khác mình cũng biết. Nhưng mà tại cái nghề body shop đó, body shop này body shop kia nó quen biết nhau, nó biết hết trơn à. Đó, mình nói mình làm đâu nó biết hết. Đó. Thì lúc đó mình cũng dễ đi kiếm chuyện làm, mình không thích nó thì mình chạy chỗ khác. Đó là mình nói lúc đó là mình xin lương nó lên, nó không cho mình kiếm chỗ khác. Chỗ khác cao lương hơn mình ở chỗ đó mình làm. Vậy đó. Đời đó tụi em làm nó đúng hơn thì làm cũng nhiều lắm á, cực lắm á. Thì sáng 8 giờ và 7 giờ lúc về em đi làm xong rồi đó rồi cái gì rồi em bắt đầu lúc đó thì em đi kiếm chỗ khác làm nữa, làm đêm nó trả tiền mặt vậy đó. Hai việc chứ, làm hai việc. Cũng làm body shop đó. Dạ. Nhưng mà chạy những cái chỗ khác nó làm, nó trả tiền mặt cho mình. Mình đêm mình làm không có nhiều, 3-4 tiếng, 2-3 tiếng vậy thôi mình về. Bữa khác làm tiếp. Nhưng mà nếu vậy thì là chú làm cũng lâu dài cái ngành đó. Dạ, đã nói với chị là em làm ở đây, nếu mà em không dự ý thì em xin chỗ khác. Dạ, nhưng mà cũng lâu dài, cũng nguyên cỡ mấy chục năm. Từ đó là em làm luôn cái nghề auto body shop luôn. Chứ giờ chú nhìn lại á, mà mấy chục năm vừa qua đó thì là cái bao lâu thì là chú cảm thấy như là mình là ổn định rồi trong cái nước Canada này? Thì lúc đó ổn định này nó thật hơn thì bắt đầu mình thấy đời sống mình ổn định, thấy cô mình có công ăn việc làm, gia đình cũng như giờ dai lưng dai với nhau, dồn mối với nhau, rồi giúp đỡ với nhau, rồi lúc đó mình thấy mình ok. Lúc đó mình mới bắt đầu quen cái phong tục của người Canada. Khoảng bao nhiêu năm? Có 4 năm hay 5 năm có đó. Dạ. Lúc đó mình mới biết phong tục của nó. Mà phải nói là người Canada tốt. Đó. Tại vì lúc đầu mới qua thì xem thư á, nó chạy xuống nó giúp mình nó hỏi nó giúp, nó sửa cho mình xe chạy, nó không lấy tiền mình gì hết. Đó, người Canada tốt, chứ không nói chính phủ đây qua đây thì bệnh hoạn, coi đi vô nhà thương không có rút tiền. Cuối cùng là có cả gia đình được qua năm nào thì là qua đầy đủ mọi người? Dạ, đâu cũng năm 83 mới qua đầy đủ hết. Bố và còn người hai đứa em mà cũng là đi vượt biên hả? Dạ, còn là đi vượt biên. Dạ. Đến năm có 83. Đúng rồi. Chú nhìn lại thì chú cảm thấy cái gì về cái cuộc sống mà chú đã thành lập ở Canada? Cuộc sống ở đây nhìn lại thì mình sống như người Canada ở đây thôi. Ở đây họ có tổ chức rồi đàng hoàng. Mình qua đây thì Canada cũng vậy thôi. Người có làm thì có ăn. Dạ. Làm gì làm chứ đừng có phạm pháp. Đi đứng dễ dàng không có gì. Muốn đi đâu đi. Còn mấy cái năm đầu đó thì là cái trở ngại to nhất của chú là gì? Cái năm đầu Mấy cái năm đầu mấy năm đầu thì gần như là nói ok, mình qua đây mình làm sao mình biết được tiếng Anh, mình kiếm được việc mình làm. Đó câu trước nhất. Làm sao mình kiếm được việc làm, mình hiểu biết nói tiếng Anh chứ nó nghe cái đó.
thành thử những cái trở ngại to là ngôn ngữ, còn sau đó thì chứ ngôn ngữ với nghề nghiệp đó ngôn ngữ chứ nghề nghiệp. không có thì qua đây để sống thôi. Mình có khả năng cao thì lợi tức mình cao, mình không có khả năng Còn có cái gì nữa mà nó giúp chú hội nhập dễ dàng hơn không? thì cần nhất cái Anh ngữ thôi. Cái ngữ mình thì tiếng nói của mình nó khác với tiếng nói của nó, thành ra cái đó thì muốn nhập nó thì cũng cần thời gian dài, mình không phải sanh đẻ ở đây học ở đây nữa. Cái đó là cái sự thật của Sau bây giờ chú có suy nghĩ gì mà chung chung về cái phản ứng nhân đạo của Canada đối với cái cuộc khủng hoảng tị nạn không? dạ, Canada thì quá tốt rồi, chứ chứ không phải bản thân tôi là gia đình tôi nói đâu, toàn thế giới họ cũng công nhận Canada rất tốt với người tị nạn. Dạ, đó là tôi thiệt cảm ơn Canada. Chú có thường nói chuyện về, chú có thường kể lại cái kinh nghiệm của chú cho thế hệ sau này hay là cho Có người... bạn bè tôi cũng nói, bạn bè hỏi là Tây nó hỏi tôi cũng vậy thôi. Thì Canada nó hỏi tôi cũng nói tôi vượt biên như vậy, tôi qua tôi sống như vậy. Đó. Thì mấy đứa cháu này cũng vậy thôi. Đó, thì cũng như bố mẹ nó thôi. Chú nghĩ là cái thế hệ sau này có thể học hỏi được cái gì từ cái kinh nghiệm của chú? Thì học kinh nghiệm là trước nhất thì cũng như tôi đã nói rồi. Xứ Canada quá tốt. Thì thế hệ thứ ba đó là thì ráng đi học thành tài. Dạ. Dạ. Chú có muốn nói gì khác nữa không? Dạ không có. Dạ. Thì cũng bây giờ thì cũng thấy mấy đứa cháu rồi. Mấy đứa cháu nó cũng làm ăn cũng khá giả hả? Nó cũng... Dạ cũng có rồi. Dạ. Cũng thấy mấy đứa cháu đây nè, Tâm nó cũng cháu rồi. Dạ. Anh cũng có con cháu rồi. Anh nó cũng bác sĩ. Rồi em nó cũng nha sĩ. Dạ. Còn một đứa em gái rồi thôi, nó cũng ở Phạm Mai Si, con nó cũng nha sĩ, bác sĩ nữa. Thì chứ từ mấy đứa cháu cũng cũng làm ăn cũng tốt đẹp. Dạ. Mấy đứa cháu bây giờ cũng có nhiều đứa cháu bây giờ đứa nào cũng đi học, vô đại học. Vô đại học có rồi. Rồi đứa nhỏ nhất giờ cũng đại học rồi. Dạ, cảm ơn chú nhiều nhé. Không có chi. Dạ, cảm ơn chú tham gia cái dự án của tụi cháu và chia Dạ, sẻ cái không có cuộc chi sống, ạ. cái kinh nghiệm của chú.